Có một điều kỳ lạ là cứ mỗi khi đang làm một món đồ còn dang dở, mình lại nảy sinh ý tưởng cho món tiếp theo. Có lẽ ý tưởng được sinh ra khi mình thật sự bắt tay vào việc tạo ra một điều gì đó. Và đôi khi chẳng phải từ những việc mang ý nghĩa lớn lao, mà từ những điều nhỏ bé tưởng chừng như đã cũ. Như một loài hoa dại sống trên mảnh vườn bị lãng quên, mình tin ý tưởng được vun đắp sẽ nảy mầm. Bông hoa 0397 được mình lấy cảm hứng từ hoa đơn buốt, hay còn gọi là xuyến chi hoặc cúc dại. Từ hình ảnh của bông hoa này, mình đã làm ra được 3 mẫu họa tiết dựa theo kiểu móc Granny Square và chọn ra một mẫu phù hợp nhất. Cùng xem mình đã làm như thế nào nha. Với phần nhụy hoa, mình sẽ dùng sợi lon he màu vàng kết hợp với kim móc 5.5 để tạo độ phồng. Màu vàng của sợi này cho mình cảm giác giống với màu của nhụy hoa thật. Vì sợi mảnh và xù nên khi mới móc cũng hơi khó. Còn với phần cánh hoa, mình cũng dùng sợi mảnh xù nhưng màu trắng kết hợp với kim 5.5 để móc suốt mùa thu luôn. Ý mình là toàn bộ cái Granny Square. Sợi mảnh như vậy đúng là hơi khó móc. Nhưng mà khi hoàn thành rồi, những cánh hoa sẽ sinh động hơn. Vì sợi mảnh và kim móc lớn sẽ tạo cho cánh hoa một cảm giác mong manh. Cuối cùng là phần viền của họa tiết. Mình dùng sợi mohair có kích thước lớn hơn, vừa tạo được độ dày cho Granny Square, vừa tạo được độ che phủ khi dùng làm một sản phẩm cụ thể. Sợi mohair này loang màu xanh lá và trắng sẽ tạo hiệu ứng màu ngẫu nhiên cho Granny Square. Việc đó không chỉ làm cho họa tiết của nó trông sinh động hơn, mà còn tạo nên sự chênh lệch đậm nhạt giống như màu của lá cây thật.
nhìn mảnh Granny Square khi đã hoàn thiện, giống như một bông hoa đơn bút đang sống trên một thảm cỏ xanh, hoặc có thể là phần lá của chính nó. Mình nghĩ làm đồ thủ công, vẽ tranh hay là một việc gì đó, chúng ta đều phải bắt đầu từ một mong ước, rồi đi qua quá trình thực hiện nó, cuối cùng dừng lại với một kết quả trong tay. Và đoạn ở giữa con đường đó luôn là thời điểm đáng để nhớ. Vậy nên trước khi đến điểm kết thúc, mình sẽ dành một vài khoảng trống để làm điều mình muốn.